Hello, chào các bạn đã đến với kênh Blue Channel. Hôm nay mình sẽ quay cái là giới thiệu hũ slime xinh đẹp của mình nè. Quá trời đẹp luôn, mình rất thích hũ slime này. Chơi nha. Và mình quên nữa, các bạn hãy qua kênh mà có một bạn bình luận ở dưới. Có một bạn bình luận ở dưới á. Có một bạn bình luận ở dưới, các bạn qua kênh đó và đăng ký giùm mình nha. Trong cái video mà giới thiệu cặp da yêu thích đó, các bạn kéo xuống bình luận, thấy một bạn bình luận đó, các bạn qua kênh đó, các bạn đăng ký giùm mình nha. Em này biết rồi. Bây giờ mình có cách nè, bây giờ mình cùng các bạn đi lại chỗ bùng đánh răng và lấy kem đánh răng nha. Mình có cách để hồi phục slime này dễ hơn. Đi thôi. Ok. Dính dính. Cho nó ngăn quá lớn rồi. Chắc mình đặt tên cho em này là slime chuối ngọt rồi. Vì màu của em rất là nhạt. Nhạt cũng có chữ ngờ và ngọt. Em chuối gì quên ta. Em chuối ngọt, đúng rồi. Chuối ngọt. Vì mà mấy hơi nhạt. Em chuối ngọt vì mà em thấy hơi nhạt. Mình có quay một cái clip, đó chính là những thể loại khi chơi slime, mà mình quay cái cách mà chọn slime một ngón tay luôn rồi. Quay cái clip với cái mình quay slime chọn một ngón tay luôn rồi. Giống như slime butter nhỉ. Mình sẽ mua đất sét để mình để vào giống như slime butter vậy đấy các bạn ạ. Và video này sẽ là một cái video mà cực kỳ thú vị nha. Cũng đầy quá nhỉ.